Danh Ngôn. Kính thưa quý vị và các bạn, phụ nữ là một nửa của thế giới, là đóa hoa góp phần làm cuộc sống thêm muôn màu, muôn vẻ. Đối với phái mạnh thì phụ nữ là một ẩn số không có lời giải đáp. Nhưng phụ nữ không phải là một bài toán để cho phái mạnh giải đáp, tìm hiểu họ, mà họ là người phái mạnh yêu thương và chiều chuộng. Vâng, trong phần danh ngôn cuộc sống kỳ này, tạp chí xin được gửi tới những câu danh ngôn phụ nữ hay nhất và ý nghĩa nhất. Cả cuộc đời của người phụ nữ là một bài lịch sử về những yêu thương. Washington. Đàn bà chỉ nhớ những người đàn ông làm cho họ cười, còn đàn ông chỉ nhớ những người đàn bà làm họ khóc. Đàn bà khôn ngoan hơn đàn ông vì họ biết ít hơn nhưng hiểu nhiều hơn. Tất cả vẻ đẹp của cuộc sống được tạo nên là nhờ vào sức mạnh của tình yêu đối với người phụ nữ. Sự trưởng thành của phụ nữ diễn ra rất nhanh chóng. Nó nhảy từ thán phục sang tình yêu, rồi từ tình yêu sang hôn nhân chỉ trong khoảnh khắc.